2014. Chuyện bây giờ mới kể. Top Comments. Phần 1. Tao ra ban chỉ huy quân sự quận đăng ký tình nguyện. Danh sách đã tới hơn ngàn người đăng ký. Tinh thần yêu nước của dân ta vẫn cao ngút trời. Mấy cháu cán bộ bảo, bố cứ yên tâm về. Bao giờ bọn con không ngồi đây nữa, may ra nhà nước mới mời tới bố. Tôi ở Yên Bái, có mấy đêm xe chở pháo đậy bạt chạy qua. Mình bảo giờ đánh nhau, nhà mình di tản vào Nam. Bố thì nói, nhát chết, tao ở lại đánh nhau, giặc đến nhà đàn bà cũng đánh. Mình bảo, giờ cầm súng như nào cả nhà còn không ai biết, đánh nhau chỉ có chết vô ích. Vào Nam được đào tạo rồi ra đánh, chết còn có ích. Ông bố lại nói, không súng thì tao dùng dao, ngày xưa bác Hồ dạy rồi, không có súng thì dùng dao, cuốc, xẻng, vân vân. Nghĩ lại cũng buồn cười. Năm 2014 giàn khoan, năm 2015 điểm thi tất cả các trường công an, quân đội cao kỷ lục. Điểm trung cấp năm 2015 bằng điểm học viện năm 2014. Đúng là đất nước ra ngõ gặp anh hùng. Bố tôi năm đấy cả đơn vị trực chiến ngoài sân bay, phi công báo động cấp 1 lúc nào cũng ngồi trên buồng lái, cấm có được đi đâu. Trèo rào vào đưa cơm thấy quần áo cụ mồ hôi như tắm. Chú họ tôi đi ca về chiến trường Campuchia, hạng thương binh, mất một chân. Từ năm 2014 về sau, lúc nào trong cái hộp gỗ của ông cũng có một tờ giấy tình nguyện tái nhập ngũ, cắn tay lăn dấu hẳn hoi. Thằng anh họ tôi lính C12 Tổng cục Tình báo, nó kể hồi đấy 2/3 lính của đơn vị lên biên giới phía Bắc, nằm dưng sát biên giới, vừa nằm. Một tay thì gỡ vắt bám trên người, một tay thì dí sát ống nhòm lên mắt, điện thoại vệ tinh với máy nhận, phát mã Morse thì hoạt động 24/24. Súng ống trang bị tận răng, có thằng nào khả nghi vượt biên là bắt tất. Về nghỉ phép, có lệnh là nó đi luôn trong khi hơn chục ngày nữa là nó lấy vợ. Thế mà có mấy con rời bảo là Việt Nam hèn, không dám đánh. Đợt đấy có mấy ông nhõi trong đất liền quậy phá biểu tình. Các bác dọa cho mỗi bé một tờ giấy ra đảo bảo vệ Tổ quốc mà cả gia đình ôm nhau như sinh ly tử biệt. Sau này các ông nhõi đấy ngoan hiền lễ phép ngay. Năm ấy mình cố gắng không để xảy ra chiến tranh. Vì chúng ta chiến tranh quá nhiều rồi. Nhưng nếu cần là chúng ta sẽ xúc. Còn bọn chống phá thì cố tình kích động để xảy ra chiến tranh. Hình như lúc ấy là bắt đầu có thuật ngữ, khốn nạn nhất là bọn ngu bắt đầu yêu nước. Còn tôi năm đó cấm trại liên tục. Mặt chỉ huy, ông nào ông đấy hàm hàm, chỉ mở mồm lúc ra lệnh. Còn bọn tôi đợi mỗi lệnh. Còn bọn xạo lìn ở nhà gào rú Việt Nam hèn, không dám đánh. Cái DM. Đúng năm thứ 3 lính của tôi, hào hùng và không bao giờ quên được, xuống Bình Dương tăng cường dẹp biểu tình bạo động, các cậu đốt, phá nhà xưởng và hôi của. Công ty nào có chữ Trung Quốc, nam thanh nữ tú yêu nước bằng mồm ra đường 1-2 giờ sáng, vác dao gậy gộc, cởi áo gào rú ầm ĩ, và rồi ăn đủ. Nó thuê người hô hào bạo động, gây áp lực cả trong và ngoài chống phá nước mình. Nhưng không thành công rồi, đừng có mơ. Thì chủ yếu mấy thành phần được cho tiền ra hô hào thôi, mấy thành phần ấy đều bị tóm sống hết. Và rồi. Quả thật khi đó là tình cảnh thù trong giặc ngoài, trên biển thì căng mình đối phó với sự hung hãn của Trung Quốc, trong đất liền thì một số thành phần thiếu nhận thức bị kích động, đòi đi biểu tình, rồi bị giật dây trở thành mớ hỗn độn, bạo động, đập phá, gây rất nhiều hậu quả về kinh tế và an ninh mà sau này, cũng từ sự kiện biểu tình biến thành bạo động năm 2014 và bạo động ở Bình Thuận năm 2018, người dân đã có nhận thức rõ ràng hơn và phần lớn dị ứng với việc hô hào biểu tình của những kẻ có âm mưu phá rối. Câu chuyện Bình Thuận 2018 có dịp mình sẽ kể sau. Tôi thấy người ta đi đập phá nhà máy đông vui quá nên tôi đi theo đập chung, chứ tôi cũng không biết vì sao lại đập. Một công nhân tham gia đập phá công xưởng Trung Quốc ở Bình Dương năm 2014 cho hay. Năm đó, có mấy thanh niên rủ nhau tụ tập đập vêu mỏ mấy thằng dân chủ, NU, lợi dụng kích động làm càn. Năm đó mình cũng đi ở Bộ Tư lệnh, mình nghe mấy chú nói năm nay có thể đánh thật, trong huấn luyện chiến đấu toàn diễn tập hiệp đồng với các đơn vị với nhau. Trong nước thì biểu tình đốt công ty, đúng lũ ngu hại nhau. Đợt đấy đang học đại học. Tối vừa ăn cơm xong,
Mẹ gọi điện sụt sùi khóc, mình cũng không biết sao lại khóc, trấn an một lúc xong bảo mình. Giờ mà Trung Quốc có đánh mình, con phải xung phong đi lính bảo vệ Tổ quốc, đánh nhau trên biển mẹ cũng xác định là mất xác rồi. Bảo vệ lấy Tổ quốc đất nước, chết cũng vinh dự. Xong cứ ngồi nhìn mình xong sụt sùi khóc. Nghĩ lại thương thật. Vì nhà có mỗi ông con trai lúc đấy còn chưa có vợ con gì cả. Năm đấy nghe mấy ông ở xã với mấy ông cựu chiến binh nói chuẩn bị sẵn sàng. Xong mấy bà trong làng còn bảo sắp tới có tổng động viên đi bộ đội, hồi đấy mới lớp 9, lớp 10 mà mẹ bảo là nhà có mỗi mày. Còn muốn nuôi mày cấp 3, đại học, sau này mày nuôi tao, mà nếu có đi thật thì tao cho mày đi luôn, ở nhà mình tao vẫn sống được. 2000 năm luôn luôn bị thằng Tàu béo bắt nạt mà có bao giờ bị đồng hóa đâu. Việt Nam hiền rất hiền, nhưng cái lòng tự tôn dân tộc Việt Nam nó đã ngấm vào máu từ ngàn đời nay, thì Tàu béo nó cũng ngán vãi lúa. Hồi ấy còn nhỏ, chỉ biết đổi cái ảnh đại diện đỏ chói, hướng về Biển Đông. Nhớ đợt đó nằng nặc đòi mẹ mua áo, hướng về Biển Đông, để mặc. Năm đó, ai cũng để avatar, hướng về Biển Đông, cả lớp tôi để. Móa, hồi đó mới học tiểu học, cứ xem thời sự là sợ phát khóc. Nhớ năm đó nhà bác có ông anh học cấp 3, kể là giờ chào cờ cô giáo hỏi, nếu có chiến tranh các con có đi không? Cả trường giơ tay. Bố tôi tốt nghiệp trường Lục quân 1, giờ là cựu chiến binh. Đợt đó được điều động đi 2 tuần, dặn mẹ tôi ở nhà nhắc nhở tôi ôn thi đại học cho tốt. Đợt đó tôi đăng ký thi luôn Lục quân 1 nhưng mắt cận nên bị loại vì lý do sức khỏe. Năm đó báo đài tuyên truyền biển đảo, phở bò đỏ lòm avatar, hướng về Biển Đông. Địa phương phát thanh chủ quyền liên tục, khi thế phải gọi là lên cao. Ui, bố tôi sinh năm 1949, lính học ở Trung Quốc năm 68. Bố tôi bảo có khi bố không được làm lễ thọ 70 đâu con. Tôi cứ nghĩ bố ốm, ai biết đâu bố tôi với hội cựu chiến binh chuẩn bị cho tham mưu khi có chiến tranh. Già nhưng kinh nghiệm chiến đấu nhiều, nên mấy cụ cũng đòi kéo nhau đi khi có biến liền. Quần áo mẹ tôi, nguyên là thanh niên xung phong năm 79 gấp sẵn. Mà đâu riêng bố tôi, cả mấy chú mấy bác cựu chiến binh đòi đi cả. Toàn pháo binh với lính chiến thành cổ năm 72 thôi. 2014, năm đó bên cơ quan cho tôi đi huấn luyện dự bị động viên, đúng lúc có thông tin HD981. Tập súng ngoài thao trường nhắm bia mà cứ tưởng tàu. Sẵn sàng hết rồi, chờ một tiếng tổng động viên là ok luôn. Vậy mà 7 năm rồi, hồi đó còn đi bộ, hành quân, gác đêm, trực báo động được. Giờ tôi lăn hơn đi, mà báo động bên tai chắc vẫn ngủ như chết. 2014, năm đó em đang học lớp 9. Có một cô giáo, chồng cô công tác trực tiếp ngoài đảo. Nhìn cô hồi đó già hơn nhiều so với tuổi thật, người hao gầy. Cô chỉ nói, tình hình rất căng thẳng. Sau này chú được luân chuyển vào trong này rồi, hồi Tết có gọi video cho cô, thấy cô tươi tỉnh hẳn, trẻ hẳn ra. Nhìn còn trẻ hơn năm đó nữa. Nhớ lại đây là những ngày chúng mình chuẩn bị thi đại học. Cô giáo trên bảng sa sả dặn ôn kỹ đề nghị luận về Biển Đông, thi tốt nghiệp hoặc đại học kiểu gì cũng vào, còn lũ học sinh dưới mặt mày đăm đăm. Mình còn nhớ rõ câu nói của đứa bé nhất hội. Thôi kể mà chiến tranh thì tao sẽ ra chiến trường, người ta bảo làm gì thì làm nấy. Nghĩ lại mới thấy, hồi đó ai cũng đã từng nghĩ rằng sẽ chiến tranh bất cứ lúc nào. Mẹ mình còn tí nữa bắt mình thi khoa tiếng Trung vì biết tiếng Tàu không lo bị giết. Học tiếng nó để làm công tác đối ngoại, tuyên truyền, địch vận bạn nhé. Để vạch mặt bọn xâm lược ra quốc tế, cũng như thông tin cho nhân dân bên đó bị bưng bít thông tin nữa. Mình học quan hệ quốc tế nên rất hiểu tầm quan trọng của công tác đấu tranh trên trường quốc tế. Còn tôi sẽ kể cho các bạn nghe bề chìm của vụ việc. 1. Vòi rồng cứu hỏa công suất lớn được cả hai bên sử dụng làm vũ khí. 2. Ở bán kính 5 đến 7 km, tàu chúng ta không thể tiếp cận được, cứ vào đến là nó húc, lại quay về sửa chữa, hai bên chơi đuổi bắt như phim hài. 3. Sau hơn 2 tháng không có tiến triển, phía quân đội, Hải quân Đà Nẵng đã sẵn sàng chiến đấu, nạp đạn pháo tên lửa vào tàu chiến để đợi lệnh của Chủ tịch nước. Lúc đó ai cũng ngỡ sẽ có chiến tranh. 4. Chúng ta được biết đến với chiến thắng nhờ tài năng chính trị của thượng tầng nhà nước. Tuy nhiên, lý do mà nó rút quân không phải hoàn toàn là vậy. Có thể còn là vì bão lũ, có thể còn vì chi phí hoạt động duy trì quá lớn mà kết quả gió kiếm lại không có.
Thực ra nếu lúc đó nó không rút thì cũng chẳng biết ra sao nữa. Thấy ranh giới giữa hòa bình và chiến tranh mong manh vãi. Việt Nam, những góc nhìn. Đã 9 năm trôi qua kể từ sau sự kiện HD 981 năm 2014 xâm lấn vào vùng biển chủ quyền của Việt Nam. Và hôm nay, như có thứ gì đó cứ thôi thúc mình phải làm video này, chắc chắn phải là nó, bởi chỉ cần hồi tưởng lại, dù đã 9 năm, tình cảm vẫn cháy bỏng hừng hực trong tim như khoảng thời gian ấy, hay là cảm giác nghẹn ngào xúc động khi biết tới những câu chuyện bây giờ mới kể. Ngày 27 tháng 7, gửi tặng video này tới tinh thần bất khuất kiên trung của hồn dân tộc như một lời nhắn gửi. Thế hệ trẻ sẽ mãi mãi tiếp bước cha ông.